phổi. Cái thứ hai nữa là đứa trẻ có khả năng tràn khí màng phổi nặng hơn nếu chúng ta thông khí cho đứa trẻ có cái áp lực cao. Và do đó khi mà thông khí cho đứa trẻ này, nhưng mà cho đứa trẻ này thì không có sử dụng N2O và thông khí áp lực thấp. So, on her testing from CT, she had no brain abnormalities or cervical spine injury. She had a xiphoid process fracture, a right pleural effusion, a small amount of pneumothorax on both sides, and again, worried about expansion with positive pressure ventilation, and a small amount of mediastinal air, all of this due to the trauma that she had. Okay. Yes. Về cái cận lâm sàng chẩn đoán kết quả của CT scan thì cho thấy là đứa trẻ không có tổn thương não cũng như là không có tổn thương cái cột sống cổ. Đối với CT scan ngực thì có cái gãy xương, cái mũi ức, có cái tràn dịch màng phổi bên phải, có một cái lượng nhỏ khí màng phổi hai bên. Và cái khí này nó sẽ nhiều hơn nếu chúng ta thông khí cái áp lực dương, có một cái lượng nhỏ khí ở trung thất. Và có thể điều này là do cái chấn thương. Now, the abdomen, there was no free air or bowel obstruction, but we don't see that, they don't say anything about her kidneys, liver, pancreas. But it's likely that those were also okay. We just have to remember that with a CT scan, maybe 10% of those studies where there is an injury will not show up on CT scan, at least on the first CT scan. And she had fractures of her ischium, pubis, sacrum, coccyx, and tibia and fibula. Go ahead. Yes. Đối với CT scan bụng thì người ta thấy là không có khí tự do không trong ổ bụng, không có cái tắc nghẽn, dấu hiệu tắc ruột. Tuy nhiên thầy nói là trong cái CT scan này mình không có đọc cái gan, cái thận và cái tụy. Thì đối với CT scan thì mình nhớ là thầy nói là khoảng, nhưng mà thầy nghĩ là đứa trẻ này các cái cơ quan nó tự bình thường, không vấn đề gì. Và thầy nhắc mình là cái CT scan là có thể bỏ sót cái tổn thương ở gan, thận, tỵ khoảng 10%, và đặc biệt là khi cái CT scan chụp lần đầu tiên. Và cái xương thì có gãy xương ở cái xương chậu, cùng mu bên phải, bên trái, xương cùng bên trái, xương cùng và cái xương chày, xương mát bên trái. And she had vertebral body fractures of T5, L1, L2, and they had suspicion that she had a hematoma and a lumen of the spinal canal. This, of course, is a great concern because if we have a lot of bleeding in the operating room, we might make this worse, and the child might wake up with paralysis. Yeah. She had edema of the rectum, vagina, and obturator. That's what we saw on that last film. Đối với cái cột sống thì đứa trẻ có gãy cái thân đốt sống ngực 5, L1, L2 và nghi ngờ là có cái khối máu tụ ở trong cái ống sống. Thì với cái này thì chúng ta, đây là một cái quan tâm lớn, bởi vì nếu mà trong quá trình mổ mà mất nhiều máu thì cái tổn thương này nó có thể là nặng nề hơn, và sau mổ đứa trẻ có nguy cơ bị liệt. Và đứa trẻ có phù nề cái vùng trực tràng, âm đạo cũng như là cái cơ bên trong ở cả hai bên, cái môi lớn và cái cơ ở cái vùng thắt lưng, mở dưới da. So she had thoracic and lumbar spine fractures, and she was in an orthopedic vest to prevent her moving. She had pelvic fractures and tibial and fibular fractures. The orthopedic surgeons were going to debride that and stabilize the fractures. And then she had perineal injuries, which they were going to fix. And they were worried about her having a hemorrhage and shock, and we're going to give her fluids and packed red blood cells, and then have a psychiatrist see her to talk about her depression. Về cái vấn đề của bệnh nhân thì bệnh nhân có cái gãy cái cột thân sống, thắt lưng và ngực. Bệnh nhân đã được đeo cái cố định cái cột sống, cái vest cột sống,
xương cẳng chân, xương chày, xương mát ở bên trái. Đứa trẻ có cái tổn thương cái vùng chậu và nghi ngờ xuất huyết, và đứa trẻ bị trầm cảm thì đứa trẻ sau này sẽ được có khuynh hướng là đứa trẻ bị trầm cảm có khuynh hướng tự tử. Thì đứa trẻ có chỉ định phẫu thuật để cắt lọc cũng như là cố định cái xương gãy, và dự trù là hồi sức với dịch vì cái nghi ngờ có sốc cũng như là chuẩn bị sẵn cái máu và chế phẩm của máu. Sorry. Her EKG was normal except for tachycardia. Điện tim thì bình thường ngoại trừ đứa trẻ có nhịp tim nhanh. And she was awake, and she had weak pulses. Her heart rate was 100 per minute, and her capillary refill time was 4 seconds. That's different than what she had before, but just needs to be watched carefully. Her other vital signs are normal, good heart sounds, breath sounds were normal, and but now they had estimated, based on her hematocrits, a blood loss of 378 milliliters. So they transfused her 500 milliliters of packed cells. I have one concern about doing this, and that is that this is a girl. So if she gets pregnant and has antibodies from these blood transfusions, then she's liable to have alloimmunization in the fetus of that baby. So like an RH disease. So it's very, I really try to not transfuse female children if I can. But if they need transfused, they need transfused. We just have to be aware that the babies that they have may have problems. Yeah. Đứa trẻ này được đánh giá trước mổ là đứa trẻ tỉnh, tái thở qua cái oxy cannula, độ bổ hòa oxy tốt 98%, đứa trẻ ấm, mạch yếu 100 lần trên phút, và cái độ phục hồi mau mạch là 4 giây. Thì cái điều này nó xấu hơn so với cái lúc mà đứa trẻ nhập viện. Đứa trẻ có cái huyết áp, những dấu hiệu sinh tồn khác thì bình thường, rồi đứa trẻ có hematocrit giảm từ 37% xuống còn 32%. Và với cái hematocrit này thì người ta ước tính cái lượng máu mất của đứa trẻ là 378 ml. Đứa trẻ được truyền 500 ml hồng cầu lắng. Thì thầy nói là đối với đây là một cái đứa trẻ, một bé gái, và cái khi mà truyền máu thì nó sẽ có cái nguy cơ, nếu mà đứa trẻ này sau này nó có, đó là nó có bầu sanh em bé, thì cái nguy cơ khi mà truyền máu cho một bé gái thì sẽ tạo cái kháng thể, và cái kháng thể này sẽ làm hư hại cái thai nhi của đứa bé. Do đó cái việc truyền máu cho một bé gái thì rất là cân nhắc. Nếu chúng ta cần thiết phải truyền máu thì chúng ta sẽ truyền, tuy nhiên nếu mà không cần thiết thì không nên truyền. So they got their consults, and then the child was transferred to the operating room. I want to say that the preoperative evaluation and workup of this child was outstanding. And so they thought through the problems, and they did a very good job of working up this child. And thinking about the problems that might occur. Đứa trẻ được khám bác sĩ chỉnh hình, bác sĩ cột sống, thần kinh cột sống, sản khoa cũng như là bác sĩ gây mê, và được chuyển đến phòng mổ. Thì thầy nói cái đánh giá trước mổ của mình đây là một cái đánh giá rất là tốt, và chúng ta tiên lượng được những cái vấn đề và dự trù để xử trí những cái vấn đề xảy ra cho đứa trẻ. So the risks they thought was that there might be the pleural effusions and pneumos could be risky, could be problems, could lead to respiratory failure if they've got a bigger pneumothorax, and that this child could have post-op pneumonias, vertebral body fractures, and the suspicion of hematoma could lead to spinal cord injuries and paralysis. And the child was immobilized, and therefore there's a risk of hypoxia, pulmonary ventilation perfusion mismatch,
atelectasis, respiratory acidosis, hypercapnia, aspiration, because of the position this child is in, actually back pain, deformity, neurologic deformity, and decubitus ulcer. All of these things were possible, and they had thought through these problems before they occurred. Về cái nguy cơ liên quan tới phẫu thuật thì đây là một cái đứa trẻ có cái gãy xương mũi ức, có cái tràn dịch màng phổi bên phải, có cái tràn khí lượng nhỏ hai bên, và thì có cái nguy cơ suy hô hấp cũng như là viêm phổi sau mổ. Đứa trẻ có cái chấn thương cột sống, thân sống T5, L1, L2, có một cái nghi ngờ máu tụ ở trong cái ống sống, do đó đứa trẻ này sẽ có cái nguy cơ tổn thương cái cột sống và liệt sau khi mổ. Đứa trẻ được bất động cái cột sống, do đó có nguy cơ bị giảm oxy máu, có nguy cơ làm ảnh hưởng rối loạn cái không khí và tưới máu, xẹp phổi cũng như là toan hoặc là kiềm hô hấp. Có nguy cơ viêm phổi hít bởi vì cái tư thế của đứa trẻ có cái nguy cơ tổn thương thần kinh cũng như là lét cho tư thế. Thì đây là những cái vấn đề mà chúng ta suy nghĩ rất là tốt, cũng như là chúng ta tiên đoán được những cái chuyện có thể xảy ra, và thầy Khang cái đánh giá của mình là rất là tốt. So they were worried about the sacrococcygeal fractures causing cauda-equina syndrome, which is certainly possible. Loss of bladder and anal sphincters function, so those need to be evaluated postoperatively. Tibia and fibular shaft fractures can lead to neurovascular injuries, compartment syndromes, and also can lead to fat emboli. Yeah. So during the surgery, there's a sudden change in ventilation, oxygenation. They need to start thinking about, is there an embolus occurring? And then the perineal injuries and bleeding, general risk of general urinary and anal function. Yeah. Đứa trẻ có cái gãy xương ở cái vùng cùng cục thì có cái nguy cơ là sẽ bị ngoại chứng trùng đuôi ngựa, dẫn đến cái mất cái phản xạ cơ vòng hậu môn trực tràng và cơ vòng của cái bàng quang, do đó chúng ta cần theo dõi cái chức năng của cái bàng quang cũng như trực tràng sau mổ. Và đứa trẻ có gãy xương, nhiều xương, gãy xương ở cái xương chày và xương mát, 1/3 dưới của xương chày, xương mát bên trái. Đứa trẻ có cái nguy cơ tổn thương thần kinh liên quan tới gãy xương, có nguy cơ cái hội chứng chèn ép khoang. Đặc biệt là đứa trẻ này sẽ có cái nguy cơ là thuyên tắc khí, do đó trong cái quá trình mổ nếu chúng ta có vấn đề về cái bảo hòa oxy máu cũng như có vấn đề về cái thông khí, chúng ta cần suy nghĩ ngay đến cái vấn đề về nguy cơ thuyên tắc mỡ ở cái đứa trẻ này. Đứa trẻ có tổn thương vùng chậu, có chảy máu, nguy cơ rối loạn chức năng của trực tràng cũng như là cơ quan sinh dục. So, again, the risk of anesthesia, they wanted to be sure they were protected against COVID, and they adhered to all the personal protective equipment. They had the immobilization of the cervical collar, which might make it more difficult to ventilate the child and to intubate the trachea, and they would consider mechanical ventilation postoperatively and prepare with everything they needed in case there was a difficult intubation. Go ahead with that, please. Đứa trẻ đến bệnh viện trong cái thời điểm có cái dịch bệnh Covid, do đó là nhân viên y tế sẽ được trang bị những cái thiết bị liên quan tới cái việc chăm sóc người bệnh có cái Covid. Đứa trẻ này được cố định cột sống cổ và cố định cái thân sống, do đó có cái nguy cơ là bị tắc nghẽn đường thở cũng như là đặt nội khí quản và thông khí khó. Đứa trẻ có cái khả năng là sẽ thở máy sau mổ, do đó đối với cái đứa trẻ này thì cần chuẩn bị những cái trang thiết bị cần thiết để dự trù cái tình huống đặt nội khí quản khó. So they also were concerned that there might be hemodynamic instability from hemorrhagic shock or its sequelae, and therefore coagulopathy, hemodilution, hypothermia, electrolyte and acid-base arrangements. And then they also were cognizant of the fact that they might have, they needed to maintain good pain management during and
the operation. Dạ. Đứa trẻ có cái nguy cơ là rối loạn huyết động do cái tình trạng là sốc mất máu cũng như là những cái hậu quả liên quan tới sốc mất máu như là rối loạn đông máu, pha loãng máu, hạ thân nhiệt hoặc là rối loạn nước điện giải. Đây là một cái phẫu thuật rất là đau, do đó đứa trẻ cần phải được điều trị đau trong và sau mổ tốt. So, what are the risks of the patient? Well, she was depressed. And I don't know what drugs she was on, or antipsychotic drugs, but she could have hallucinations after surgery, and the drugs could interact with the anesthetic drugs could interact with the antidepressant drugs, and she could therefore have hypertension, other blood pressure problems. She could have prolonged pain and mechanical ventilation post-operatively with a risk of pneumonia for prolonged intubation. And she could have nerve damage from the spinal cord afterwards. And then there was the concern of what her Caprini score was and how much risk she had for deep vein thrombosis and pulmonary emboli. Turns out that the score was 2. Just to review the scores with you, why don't you go ahead with this and then I'll go do the Caprini score. Về cái nguy cơ liên quan tới bệnh nhân thì đây là một cái đứa trẻ bị trầm cảm, có thể là nó đã sử dụng các cái thuốc chống trầm cảm, do đó các cái thuốc này có thể là tương tác với thuốc gây mê dẫn đến cái nguy cơ là bị loạn thần cũng như là cái nguy cơ là bị ảo giác sau mổ. Đứa trẻ sau mổ có thể là sẽ thông khí kéo dài, cộng với lại đây là một cái chấn thương, đa chấn thương, do đó cái đau cần điều trị kéo dài và có cái nguy cơ đứa trẻ cần bất động cuộc sống kéo dài, nguy cơ là sẽ bị viêm phổi. Đứa trẻ có cái nguy cơ tổn thương thần kinh, đặc biệt là tổn thương tủy sống sau mổ. Về đánh giá cái thang điểm thuyên tắc huyết khối thì đứa trẻ này là một cái đứa trẻ có cái điểm Caprini là 3 điểm, thì cái nguy cơ huyết khối tĩnh mạch sâu nó là trung bình. Thì này sẽ phân tích cái nguy cơ này. So they then worried about whether she was going to have deep vein thrombosis and a pulmonary embolus. And they calculated her Caprini score was less than 2. And I can't go through what that is right now, but if the score is less than 2, there's a low risk of thrombosis. If the score is 2, there's a moderate risk. If it's 3, it's a high risk. And if it's 4, it's a higher risk. And if it's 5, there's a very high risk that she's going to have a thromboembolus. Yeah. Về cái nguy cơ thuyên tắc huyết khối tĩnh mạch sâu cũng như là thuyên tắc phổi sau mổ thì đánh giá thông qua cái thang điểm Caprini thì thầy sẽ không có đi sâu vào cái thang điểm này. Tuy nhiên cái thang điểm này nó có nhiều mức độ điểm khác nhau. Thì nếu mà một bệnh nhân đánh giá cái thang điểm này dưới 2 điểm thì đánh cái đứa trẻ này là dưới 2 điểm thôi. Thì cái nguy cơ huyết khối tĩnh mạch sâu sau mổ của nó là thấp. Nếu là 2 điểm thì là nguy cơ trung bình, nếu là 3 điểm thì nguy cơ cao, và nếu là 4 điểm thì nguy cơ cao hơn nữa, và từ 5 điểm trở lên là cái nguy cơ rất cao của cái việc huyết khối tĩnh mạch sâu. So, what are the possible effects of the antidepressant drugs? Well, she can have palpitations. She can have effects on the cardiac contractility. It can be less. She can have EKG changes. She can have extreme hypertension with some of the drugs, and they can affect temperature regulation. She can become hyperthermic with some of them. She can have increased surgical bleeding, and she can be confused post-operatively. Go ahead with that, and then we'll do the serotonin syndrome. Cái thuốc mà chống trầm cảm có cái nguy cơ đã gây ra cái hiện tượng là hồi hộp đánh trống ngực nặng, và có cái nguy cơ làm ảnh hưởng đến cái sức co bóp của cái cơ tim, làm xuất hiện những cái thay đổi ở trên điện tim, làm tăng huyết áp quá mức, cũng như là làm ảnh hưởng tới cái việc điều hòa nhiệt, đặc biệt là tăng thân nhiệt, làm tăng cái nguy cơ chảy máu liên quan tới phẫu thuật, làm tăng cái nguy cơ là rối loạn tri giác sau mổ. So there's also the possibility of having a serotonin syndrome.
which usually manifests as sudden agitation, very muscle rigidity, and therefore they're very stiff. They're sometimes hard to ventilate because of their stiffness. They have high body temperatures. They may have seizures. They can have coma, and they sometimes die. Về cái hội chứng mà liên quan tới cái hội chứng serotonin liên quan tới cái thuốc và chống trầm cảm này thì nó biểu hiện là bệnh nhân đột ngột bị kích động, co cứng cơ, và cái việc co cứng cơ này sẽ dẫn đến là thông khí khó. Bệnh nhân có cái tắc tư duy, bị co giật, thậm chí là hôn mê và tử vong. So these drugs are not benign. We need to pay great attention to them and what effects they can have. Do đó những cái thuốc này nó có thấy các tác dụng phụ rất là nhiều. Do đó một bệnh nhân mà sử dụng các cái thuốc này chúng ta cần phải lưu ý đặc biệt và phải chăm sóc theo dõi bệnh nhân rất là sát sau mổ. So the patient arrived in the operating room and she had all the same vital signs she had. Hemoglobin was 12, coma score was 15, and she had a trauma score of 4, which we'll discuss next month. And she had all these fractures. Q score was 1, and they thought her ASA was 3, which I think it was. And so this was a child who could have serious problems associated with the surgery and anesthesia that she was going to have. Đứa trẻ đến phòng mổ lúc 6 giờ 50 tối ngày 27 tháng 1. Đánh giá trước mổ thì đứa trẻ này cái sinh hiệu cũng không có thay đổi gì so với cái slide trước. Hemoglobin sau duy trì 500ml hồng màu lắng thì đó là 12.2 và cái hemoglobin là 36%. Đứa trẻ có cái thang điểm chấn thương ở trẻ em là 4. Thang điểm này chúng ta sẽ thảo luận vào cái bài học ở tháng tới. Đứa trẻ có cái Q score là 1 và đứa trẻ này được đánh giá là SA 3. Thì đây là một cái đứa trẻ có cái nguy cơ xảy ra những cái vấn đề trầm trọng liên quan tới gây mê và phẫu thuật. So they calculated her fluids. Again, there's 720 milliliters per hour. I just be careful and watch that to be sure that we're not giving too much fluid to this child with these traumas. But at the same time, be sure we give enough. So we'd have to really watch this child carefully during this procedure and then correct the fluids as necessary. Put in 2 big arterial or peripheral lines, an arterial line in her left hand, to keep her warm, because if she gets cold, that'll increase her bleeding, and we don't want that. And then monitor the usual things, plus her interarterial blood pressure. Đứa trẻ này được ước đoán cái thể tích tuần hoàn là 2.8 lít và đứa trẻ được tính toán ra là cái lượng dịch cần bù đó là 720ml trên giờ. Thì thầy nói cái lượng dịch này đối với đứa trẻ này cũng khá là nhiều. Đứa trẻ này không nên truyền dịch, một cái đứa trẻ chấn thương thì không nên truyền dịch quá nhiều thì sẽ có cái nguy cơ là bị phù làm nặng nề hơn, như là làm xấu cái kết cục của đứa trẻ. Tuy nhiên cũng không để đứa trẻ bị thiếu thể tích tuần hoàn. Chúng ta phải làm sao cho đứa trẻ có đủ thể tích tuần hoàn, do đó cái việc truyền dịch cho đứa trẻ này phải được đánh giá một cách hết sức cẩn thận. Đứa trẻ được gặp 2 đường truyền tĩnh mạch ngoại vi, được chích một cái catheter động mạch, được làm ấm. Thì cái việc làm ấm đứa trẻ này rất là quan trọng, bởi vì một cái đứa trẻ chấn thương mà hạ thân nhiệt thì sẽ có cái nguy cơ dẫn đến rối loạn đông máu và nguy cơ chảy máu. So here is her blood pressure, heart rate, and they were stable throughout this. They went up a little bit when they gave a liter of fluid here and 125 cc's of packed cells. But by and large, she was stable throughout this procedure. Her ventilation started out at 10 cc's per kilo, and then they decreased it to about 8. Again, I would probably ventilate her with 6 and increase it, because if she has pneumothoraces, I don't want to make those bigger.
CO2 was maintained throughout this. So she was very stable throughout this procedure. Go ahead. Yes. Đứa trẻ này thì phiếu email cho thấy là mạch huyết áp ổn định trong suốt quá trình mổ. Đứa trẻ được ủ ấm rất là tốt, rồi thân nhiệt là lúc nào cũng 36 độ 5. Kế tiếp nữa là đứa trẻ có được truyền máu ở 125 ml khi mà bắt đầu dẫn mê. Về cái thông khí của đứa trẻ thì thầy thấy mình cài đặt cái thông khí kiểm soát áp lực không? Lúc đầu là mình ghi là đặt PT là 400, có nghĩa là 10 ml/kg, sau đó thì giảm xuống còn 8 ml/kg. Tuy nhiên thầy nói là đây là một cái đứa trẻ có cái chấn thương tràn khí màng phổi, cho nên mình thông khí cho đứa trẻ này chỉ với cái VT 6 ml/kg mà thôi, không có nhiều hơn. So they got a blood gas shortly after intubation and got the arterial line in. pH was 7.5, so she's being overventilated. Her PO2 is 514, so she has normal lungs. PCO2 is still 27, so it needs to come up from that probably to 32 or somewhere in that range. There's no evidence of metabolic acidosis. Electrolytes are normal, and her hemoglobin is 12. Go ahead. Khí máu động mạch được lấy ngay sau khi dẫn mê lúc 17 giờ 10 á, khí máu động mạch lấy lúc 7 giờ 40 thì cái pH là 7.5, pH oxy là 514, PCO2 là 27, thì cái điều này nó cũng phù hợp với cái pH. Đứa trẻ không có cái biểu hiện của toan chuyển hóa, cái hemoglobin là 12.2. You got another blood gas just near the end of the surgery, and her pH was now better, but it still could be lower than that.